Sau đây chúng ta sẽ cùng đến với bài thơ của tác giả Vũ Song. Bài thơ Đội quân Bác Hồ. Đây là bài thơ chào mừng 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam. Xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng thưởng thức. Tân chào buổi ấy giữa đông mà nghe đầy anh dương hồng chẳng soi. Đội quân cách mạng ra đời thu về đất nước đẹp tươi nắng vàng, triệu người một tiếng hô vang Việt Nam độc lập huy hoàng núi sông phố phường cho đến ruộng đồng xóa thời nô lệ bạo dông quản gì. Đường dài rộn bước quân đi, đánh Tây đuổi Mỹ, mãi vì nước non. Giữ cho tổ quốc vẹn tròn 75 năm nhuộm màu sắc cờ, quê liền một dài như mơ đã tan bóng giặc vô bờ hoan ca. Núi non sông biển ngọc ngà, đây đoàn về quốc vẫn ra tuyến đầu, xây nền thịnh vượng dài lâu Việt Nam đất nước đẹp giàu của dân. Còn nghe dậy tiếng thơ thần dưới trời rạng rỡ, đội quân Bác Hồ. Xin được cảm ơn bài thơ của tác giả Vũ Song. Bài thơ rất là hay ạ.